Không biết Excel. Không cần biết kế toán. Vẫn nhập tồn kho cực chuẩn. Các bạn theo dõi nha. Bước 1 khai báo mã sản phẩm. Như video trước. Nhập tỷ lệ chuyển đổi. Nếu chuyển đổi từ nhỏ sang lớn thì sẽ dấu chia. Từ lớn sang nhỏ thì đế số bình thường. Tiếp khai báo mã nhà cung cấp và khách hàng. Tiếp ta nhập hàng và xuất hàng. Tiếp nhập thu chi trong số quỹ là xong.